12 giờ trưa tháng 7, cô bà đặt tay lên thành chậu nhựa đen rồi phải rút lại vì quá nóng. Ngay bên cạnh, một chậu khác vẫn xanh, hoa không rụng, trái non vẫn lớn. Khác biệt nằm ở hai chuyện, chọn đúng cây chịu nóng và giữ bộ rễ không bị nung trong chậu. Hôm nay, cô bà dẫn các bác xem đủ 15 loại rau quả có thể trồng trong chậu giữa thời tiết tháng 7. Loại đứng đầu rất quen thuộc, còn mẹo dùng chậu kép ở cuối video là một chi tiết nhỏ nhưng có thể cứu cả bộ rễ trong những buổi trưa nắng gắt. Tuy nhiên, cây chịu nóng không có nghĩa là chịu được úng hoặc có thể bỏ tưới nhiều ngày. Tháng 7 ở Việt Nam có nơi nắng gay gắt, có nơi lại mưa liên tục. Các bác vẫn phải nhìn thời tiết tại khu vực mình sống, dùng chậu thoát nước tốt và chỉ tưới sau khi kiểm tra độ ẩm thật của đất. Đứng ở vị trí số 15 là dưa chuột tí hon Mexico, còn được gọi là cucumber melon hoặc dưa hấu tí hon. Trái chỉ lớn bằng quả nho, bên ngoài có sọc giống một quả dưa hấu thu nhỏ. Khi ăn, giòn như dưa leo và có vị chua nhẹ. Cây leo khỏe nhưng lá khá nhỏ, nhờ vậy lượng nước mất đi trong những ngày nắng nóng cũng ít hơn các giống dưa leo có lá lớn. Các bác nên dùng chậu sâu từ 20 đến 40 lít cho đất tơi xốp, thoát nước nhanh và dựng một chiếc giàn nhẹ để dây leo. Khi gặp mưa lớn, đừng để nước đọng lâu trong đĩa lót dưới đáy chậu. Số 14 là dưa leo Armenia, có nơi gọi là dưa rắn Armenia. Tuy mang tên dưa leo, nhưng cây này lại gần với nhóm dưa lưới hơn. Trái dài, màu xanh nhạt, ruột giòn và ít bị đắng khi gặp nóng hơn một số giống dưa leo thông thường. Cây cần chậu khoảng 40 lít, giàn phải chắc và đất được giữ ẩm tương đối ổn định, nên thu hoạch khi trái còn non. Để trái quá già thì vỏ dày, ruột xốp và ăn không còn ngon. Những buổi trưa quá nóng, các bác chỉ cần phủ gốc giữ ẩm, không nên che kín toàn bộ giàn, làm cây thiếu nắng và bí gió. Số 13 là mướp, loại cây rất quen thuộc với vườn nhà mình. Gặp thời tiết ấm và có đủ nắng, dây mướp phát triển rất nhanh. Các bác nên chọn thùng hoặc chậu từ 50 đến 60 lít, đất có phân hữu cơ đã hoai và làm giàn đủ khỏe để chịu được sức nặng của cả dây lẫn quả. Mướp cần khá nhiều nước nhưng lại sợ đất bị úng. Khi cây bắt đầu ra hoa, có thể bón bổ sung từng ít phân hữu cơ hoai mục. Quả non dùng làm rau, còn nếu để quả thật già, phần xơ bên trong có thể lấy ra phơi khô làm xơ mướp. Số 12 là đậu gà, còn gọi là chickpea. Cây mọc thành bụi tương đối gọn, không cần làm giàn và thích hợp với những nơi có nhiều nắng, thời tiết hơi khô. Một chậu khoảng 20 đến 30 lít có thể trồng được vài cây, nhưng phải giữ khoảng cách để lá mau khô sau những trận mưa. Đậu gà chịu hạn tốt hơn chịu úng, vì vậy đất trồng phải thoát nước nhanh. Nếu khu vực của các bác thường xuyên có mưa dầm trong tháng 7, nên đặt chậu ở nơi vẫn nhận được nắng, nhưng không bị nước mưa tạt liên tục. Số 11 là củ đậu, miền Nam thường gọi là sắn nước, tên nước ngoài là jicama. Cây cần mùa sinh trưởng khá dài, vì vậy tháng 7 thích hợp để chăm những cây đã được gieo từ trước, tiếp tục nuôi củ hơn là bắt đầu gieo quá muộn tại những vùng sắp bước vào mùa lạnh. Củ đậu cần chậu vừa sâu vừa rộng, dung tích ít nhất khoảng 40 lít và có giàn cho dây leo. Khi cây ra nhiều hoa, các bác có thể ngắt bớt hoa để cây tập trung dinh dưỡng nuôi củ. Đặc biệt phải nhớ rằng chỉ phần củ mới được dùng làm thực phẩm. Lá, dây, hoa, hạt và trái của cây củ đậu đều không được ăn. Số 10 là nghệ. Nghệ thích thời tiết ấm, đất ẩm và phần củ phát triển theo chiều ngang. Vì vậy, miệng chậu rộng quan trọng hơn việc chọn một chiếc chậu quá sâu. Các bác có thể dùng chậu rộng từ 40 đến 50 cm cho đất giàu mùn nhưng không được bí. Đặt ở nơi có nắng sáng hoặc nắng đã được lọc nhẹ. Giữ đất ẩm vừa phải, tuyệt đối không để sũng nước. Nếu củ nghệ đã nảy mầm từ trước thì bước sang tháng 7, phần lá thường phát triển rất mạnh. Khi gặp mưa kéo dài, nên kê cao đáy chậu và tạm ngừng tưới.
Số 9 là đậu ngự bụi, còn gọi là đậu Lima dạng bụi. Cây tương đối gọn nên phù hợp với ban công nhỏ. Một chiếc chậu sâu khoảng 20 lít sẽ giúp rễ có đủ không gian phát triển. Đậu ngự thích thời tiết ấm, nhưng trong thời gian ra hoa vẫn cần được tưới đều. Nếu để đất khô quá lâu, hoa có thể rụng trước khi hình thành quả. Hạt đậu sau khi thu hoạch phải được nấu chín kỹ, không nên ăn hạt sống hoặc hạt còn chưa được chế biến đúng cách. Số 8 là đậu nành rau, hay còn gọi là edamame. Đây là loại đậu nành được thu hoạch khi hạt bên trong quả vẫn còn xanh, căng và mềm. Các bác dùng chậu rộng khoảng 35 đến 40 cm, có thể gieo thành từng cụm, nhưng không nên gieo quá dày. Cây không cần giàn và thường cho thu hoạch khá tập trung. Khi nhìn thấy quả xanh nổi rõ 2 hoặc 3 hạt là có thể hái. Đậu phải được luộc hoặc hấp chín trước khi ăn, còn phần vỏ quả khá dai nên thường không dùng. Số 7 là đậu cô ve bụi. Đất ấm trong tháng 7 giúp hạt nảy mầm nhanh, cây lại thấp, không cần giàn và có thể trồng gối nhiều đợt. Một chậu khoảng 20 lít, bố trí từ 3 đến 4 cây là vừa. Nên gieo hạt vào buổi chiều mát, giữ đất ẩm nhẹ và phủ lên mặt chậu một lớp rơm mỏng để hạn chế nước bốc hơi. Khi cây bắt đầu ra hoa, tránh xịt nước mạnh lên toàn bộ tán lá. Tưới chậm quanh gốc sẽ giúp lá không bị ẩm kéo dài, giảm nguy cơ xuất hiện nấm bệnh. Số 6 là cà chua vỏ giấy Mexico, tên thường gặp là tomatillo. Trái nằm bên trong một lớp vỏ mỏng, giống như chiếc lồng đèn, và thường được dùng để làm nước sốt. Loại này chưa phổ biến tại Việt Nam, nhưng nếu tìm được hạt giống, các bác phải trồng ít nhất 2 cây gần nhau thì khả năng thụ phấn và đậu trái mới tốt. Mỗi cây cần một chậu khoảng 40 lít cùng cọc đỡ vì cành xòe khá rộng. Có thể thu hoạch khi trái đã phát triển lớn và lấp đầy lớp vỏ giấy bên ngoài. Số 5 là rau bina New Zealand, còn gọi là cải bó xôi New Zealand. Đây không phải loại cải bó xôi ôn đới mình thường gặp, nhưng lá non có thể sử dụng gần giống và cây chịu nóng tốt hơn. Cây có xu hướng bò lan, rất phù hợp với chậu treo hoặc chậu sâu khoảng 20 cm. Các bác thường xuyên hái phần ngọn sẽ giúp cây mọc thêm nhiều nhánh mới. Lá nên được nấu chín, nhất là khi ăn với số lượng nhiều, và chỉ sử dụng khi đã xác định đúng giống cây. Số 4 là nhóm đậu leo chịu nóng. Gần gũi nhất với vườn Việt Nam chính là đậu đũa. Khi dây leo lên cao, lá và quả được đưa ra xa mặt nền đang hắt hơi nóng, đồng thời nhận được nhiều gió hơn. Cây cần chậu từ 40 đến 60 lít cùng một bộ giàn cao và chắc. Chậu quá nhỏ hoặc quá nhẹ rất dễ bị đổ khi gặp mưa gió, nên hái quả lúc còn thon và non để ăn được giòn. Đồng thời, việc thu hoạch thường xuyên cũng kích thích cây tiếp tục ra hoa và nuôi thêm quả mới. Số 3 là bí mùa hè. Dễ tìm nhất là bí ngòi xanh hoặc bí ngòi vàng. Các giống dạng bụi có thể trồng trong chậu, nhưng chậu phải lớn, khoảng 50 đến 60 lít, vì cây có bộ lá rộng và cần khá nhiều nước. Gieo khi đất đã ấm, hạt thường nảy mầm rất nhanh. Nếu những bông hoa đầu tiên nở mà chưa nhìn thấy quả, các bác cũng đừng vội lo. Bí thường ra hoa đực trước, rồi hoa cái mới xuất hiện sau. Ban công ít ong thì có thể lấy hoa đực chấm nhẹ phấn vào nhụy hoa cái vào buổi sáng. Nhớ quan sát mặt dưới lá thường xuyên để phát hiện sâu sớm. Số 2 là dưa leo bụi, tức những giống dưa leo có thân gọn được chọn riêng để trồng chậu. Cây chiếm ít không gian hơn dưa leo dây dài, nhưng vẫn cần chậu rộng từ 30 đến 40 lít cho khoảng 2 cây. Nên tưới sâu vào sáng sớm, phủ gốc bằng rơm khô và hái trái đều. Nếu lá chỉ héo nhẹ giữa trưa rồi tươi lại khi chiều mát thì chưa chắc cây đã thiếu nước. Các bác hãy kiểm tra đất trước khi tưới, tránh thấy lá héo là đổ thêm thật nhiều nước, khiến phần rễ bị ngạt và thối. Đứng ở vị trí số 1 là cà chua bụi chịu nhiệt, tức nhóm cà chua sinh trưởng hữu hạn, được chọn để có khả năng đậu trái tốt hơn khi trời nóng. Solar Fire
và Florida 91 là hai giống nước ngoài thường được nhắc tới. Tại Việt Nam, các bác nên hỏi những giống cà chua bụi chịu nhiệt phù hợp với khí hậu địa phương. Mỗi cây cần một chậu từ 40 đến 60 lít, có tọc hoặc khung đỡ, nhận được nắng sáng và được phủ gốc giữ ẩm. Cây vẫn có thể rụng hoa nếu ban đêm quá nóng, đất thiếu nước hoặc được bón quá nhiều đạm. Vì vậy, chữ chịu nhiệt không có nghĩa là đem trồng rồi không cần chăm sóc. Và đây là mẹo cô ba đã hẹn từ đầu. Sử dụng chậu kép, chậu nhựa mỏng, nhất là loại có màu đen, hấp thụ nhiệt rất nhanh. Các bác giữ nguyên chậu cây, sau đó đặt nó vào bên trong một chậu lớn hơn làm bằng đất nung, gốm hoặc nhựa dày. Giữa hai thành chậu phải có một khoảng không khí nhỏ và không được nhồi đất kín vào khoảng hở này. Đáy chậu trong nên được kê lên để nước thoát tự do, không để chậu ngoài trở thành một chiếc xô chứa nước. Khoảng không khí giữa hai chậu sẽ giúp thành chậu trồng cây bớt nhận nhiệt trực tiếp, đặc biệt là phía đang hứng nắng chiều. Nếu chưa có chậu lớn, các bác có thể dùng phên tre hoặc một tấm vật liệu sáng màu để che riêng thành chậu. Chỉ che phần chậu đang chứa rễ, không che kín tán, vì những loại cây trong danh sách này vẫn cần đủ ánh nắng để phát triển. Tháng 7 không phải lúc ép mọi loại cây cùng chịu một kiểu thời tiết. Chọn đúng giống, cho bộ rễ một chiếc chậu đủ rộng và giữ thành chậu khỏi bị nung nóng, thì khu vườn nhỏ vẫn có thể xanh tốt qua những buổi trưa hè. Ngày mai khi bước ra ban công, trước khi cầm bình tưới, các bác hãy thử đặt tay lên thành chậu. Nhiều khi thứ đang làm cây kiệt sức không nằm trên tán lá, mà nằm ngay trong chiếc chậu nóng dưới chân mình.